hành cùng mái ấm gia đình Việt. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhớ xin thầy mãi chung. Quay lên chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Bond thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 20 thứ sáu hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Thưa quý vị, ngày lại qua đi, chúng ta lại tất bật mưu sinh với rất nhiều công việc và lâu lâu rảnh ngồi lại lắng lòng mình lại chút xíu, nhìn những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống, chúng ta cần phải chia sẻ một điều gì đó để chúng ta có thể hạnh phúc hơn. Hạnh phúc của tất cả mọi người là chính hạnh phúc chúng ta. Đó là những thông điệp trong chương trình Mái ấm gia đình Việt. Ngày hôm nay cũng thế, chúng ta cần lắng lòng mình lại chút xíu, xem những hoàn cảnh khó khăn trong chương trình để cuối cùng chia sẻ với họ những khó khăn như thế nào, hoàn cảnh ra sao, họ đến từ đâu, Quỳ Linh cũng chưa biết. Một chút xíu Quỳ Linh sẽ giới thiệu cho quý vị cùng theo dõi. Còn bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ khách mời trong ngày hôm nay, đó là diễn viên Tuấn Trần. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhớ xin thầy mãi chung tim. Hãy tin. Rồi, chào Tuấn Trần, người đang đóng bộ phim Đất Rừng Phương Nam. Dạ. Tuấn Trần đóng vai gì? Đầu tiên thì xin cho phép em chào anh Linh và em chào tất cả mọi người đang có mặt tại game show Mái ấm gia đình Việt ngày hôm nay tại Bến Tre. Trong phim Đất Rừng Phương Nam thì em vào vai là Út Lục Lâm. Em hy vọng là mọi người sẽ dành tình cảm cho bộ phim đó và đặc biệt là yêu thương nhẹ nhẹ Út Lục Lâm của em. Là em cảm ơn mọi người rất là nhiều rồi. Sắp tới những dự định như thế nào hả Tuấn Trần? Dạ, sắp tới thì có thể là trong cuối năm nay em sẽ ra thêm một cái bộ phim điện ảnh nữa là bộ phim Mai sau bộ phim Đất Rừng Phương Nam, và còn một cái dự án đó là bộ phim Móng Vuốt cũng sẽ được trình chiếu mà không biết là khi nào. Hy vọng là mọi người cũng sẽ yêu thương. Khán giả sẽ đón nhận bằng những sự yêu thương ha. Dạ. Cảm ơn Tuấn Trần. Và bây giờ còn hai khách mời nữa quý vị. Thông thường chỉ có một khách mời thôi mà hôm nay hai khách mời cũng đặc biệt lắm, đặc biệt là so với Quyền Linh thôi. Thật ra thì chúng tôi muốn rất nhiều khách mời đến đây để cùng chia sẻ, không chỉ có người lớn mà trẻ em cũng vậy. Trẻ em cũng có thể làm khách mời để động viên và chia sẻ những cái hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống này. Các em đều còn rất nhỏ, độ tuổi khoảng 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nhưng các em chẳng may bị mồ côi cha, mồ côi mẹ. Và chính điều đó chúng tôi cũng rất cần những em độ tuổi như thế đến đây để đồng hành và chia sẻ. Và trong đó thì con Quỳ Linh cũng mong muốn điều đó. Mong muốn đến đây để đồng hành với các em, cùng đồng hành với các bé để cùng chia sẻ với ông già của nó. Thưa quý vị, đó là hai nhân vật mà Quỳ Linh muốn mời ra đây. Chính là con gái của Quyền Linh, Lọ Lem, Hạt Dẻ. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhớ xin thầy mãi chung tim. Hãy tin con người. Con Quỳ Linh cao dữ hơn, gần bằng Tuấn Trần đó hả? Trần cao mét mấy vậy? Dạ, em còn mét 86. 86 hả? Trời ơi, quá trời quá đất là cao dữ vậy trời. Tôi chắc lùn nhất trong nhóm này quá. Rồi, Lọ Lem chào cả nhà đi con. Dạ, lời đầu tiên là Lem xin chào tất cả mọi người đang có mặt ở đây ạ. Con cảm nghĩ như thế nào khi đến với chương trình? Dạ, đối với Lọ Lem, Mái ấm gia đình Việt là một chương trình vô cùng nhân văn và ý nghĩa. Là một chương trình đã chạm đến biết bao nhiêu trái tim ngoài kia và trong đó có cả Lọ Lem nữa. Vì vậy, Lọ Lem vô cùng vinh dự khi được đứng ở đây để chia sẻ và giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn ạ. Wow, cái này ba không có dạy nha. Rồi, Hạt Dẻ chào cả nhà đi con. Lời đầu tiên cho Hạt Dẻ xin gửi lời chào đến tất cả mọi người tại đây ạ. Con cảm thấy rất là vui khi được đứng đây để giúp đỡ những gia đình có hoàn cảnh khó khăn và kém may mắn tại đây ạ. Coi như là con phải theo bước của ba rồi đó. Mấy chục năm ba làm chương trình thiện nguyện, con cũng phải đi theo ba những chuyến thế này để cùng đồng cảm và chia sẻ. Lọ Lem con Quyền Linh là 17 tuổi, Hạt Dẻ là 15 tuổi. Em này học lớp 10, em này lớp 12. Rồi, chào các bạn nhỏ. Hôm nay ba anh em là tham gia chương trình, cố gắng nha. Cố gắng làm sao để giúp cho ba em nhỏ. Hôm nay ba em nhỏ có hoàn cảnh cũng rất đặc biệt. Và ba em này trong độ tuổi 13, 14 tuổi hết. Nên rất là đồng cảm với tất cả mọi người nha. Thôi, ngay bây giờ thì Quỳ Linh xin mời Tuấn Trần
Mời hai con gái Quyền Linh lọ lem hạt dẻ. Mời quý vị khán giả, chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh của ba gia đình ngày hôm nay. Và bây giờ sẽ là hoàn cảnh đầu tiên. mái ấm gia đình. Dạ con là Mai Trần Ngọc Trinh, năm nay con học lớp 92, trường Trung học cơ sở An Nghĩa Tây. Hiện tại con đang sống với ba với em của con. Vợ mất thì năm 2021, tại mất Covid, tại vì bệnh ở nhà rồi bác sĩ mới đưa vô bệnh viện, rồi mất ở trong bệnh viện luôn. Rồi một tuần lễ sau thì ở bệnh viện mới đưa hũ cốt về, phòng trọ. Rồi từ phòng trọ mới vừa hết dịch mới chuyển đem hũ cốt về quê, thì chôn cất ở dưới quê. Trước khi mà mẹ con bị Covid á, thì cũng có bị bệnh nền là tiểu đường, với lại là cũng có di căn qua nhiều bệnh cho nên là bệnh nặng thêm. Lúc đó buồn lắm, thì sinh nhật rồi mẹ mất rồi không có ai nói chuyện hết á. Về quê thì nào ai thì mình ăn cháo ăn rau được, không có tốn tiền nhà trọ, không tốn tiền này tiền kia. Ví dụ như có gì mình ăn nấy được. Hồi đó là cái nhà lá, nền thì nền đá cây cột chôn. Nhà nước mới thấy vậy thì với trong cái hộ nghèo á, người ta thấy người ta xét, tới tuổi có tuổi rồi cái đầu người ta cho nhà tình thương. Nhà nước cho nhà tình thương á, thì cũng vay mượn thêm 20 triệu của nhà nước để bù vô cái nhà nó làm cho nó đẹp đẹp chút xíu cho hai nhỏ nó ở. Công việc của tôi thì ngày thì đi bẻ dừa, đi thọc dừa mướn cho người ta. Đi làm cũng nhiều khi cũng bấp bênh, nhiều khi được 170. Tại vì dừa con rài nó thắt lắm. Nhà vườn người ta cũng với lái người ta cũng ít có thọc. Nhiều khi tháng đi mận 10 ngày, 10 mấy ngày à. Mẹ ở còn sống á, lâu lâu á ngồi phụ mẹ đồ á thì cũng ngồi nói chuyện với mẹ cũng nhiều. Mẹ nói là mẹ ráng mẹ lo cho con học đại học, nhưng mà giờ thì chưa. Cha con nhiều khi cũng ngồi nói chuyện nhiều lắm. Nó cũng khoe, ví dụ như học bữa nay điểm như thế nào, con lên lớp trưởng làm sao, lên thư ký làm sao rồi đó, rồi về cũng khoe. Chị hai nó dạy cho nó nhiều lắm. Ba thì bị viêm phế quản á, cũng dai dẳng hoài cho nên là nó chưa có hết. Nếu như mà sau này mà ba con không đủ khả năng lo cho con nữa thì chắc là con tự đi làm để mà con kiếm tiền tự đi học. Ba cũng muốn nói với hai con ráng cố gắng học làm sao mà cho thành tài thành đạt. Ba mừng, ba cỡ nào ba cũng ráng lo cho hai con ăn học. Con muốn gặp lại mẹ, nói với mẹ là con khoe rằng là con cũng cố gắng nhiều rồi, tại vì lúc đó thì mới chuyển lên thành phố á, cho nên là chưa có thích nghi được với cuộc sống ở trên đó, học chưa có được tốt. Nhưng mà bây giờ thì con đã thực hiện được cái mong muốn của mình là con học giỏi, với lại là con muốn là ba sẽ sống dài để mà con có thể lo cho ba tới hết đời luôn. Chào đón anh và các con đến với chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt ha. Thật ra thì Linh rất đồng cảm với anh. Linh cũng có hai cô con gái, nhưng mà hai cô con gái của Linh thì cũng có điều kiện hơn con anh một chút. Thấy hoàn cảnh của anh đó thực ra là rất là xót xa luôn. Con có thấy hai bạn khóc không? Dạ có. Con mong muốn gì? Dạ con cũng mong muốn được góp một phần tiền tiết kiệm của con để giúp đỡ hai bạn vượt qua. Mong đóng góp một phần tiết kiệm của con á hả? Dạ. Còn Lọ Lem? Dạ, ngoài tiền tiết kiệm của con thì con mong là ngày hôm nay con sẽ cố gắng hết sức để giúp đỡ những người ở đây ạ. Còn Tuấn Trần, thấy hoàn cảnh vừa rồi bạn thấy sao? Em cũng rất là đồng cảm, tại vì em cũng mất ba từ năm em lớp 10.
Cho nên đó là khi mà thấy được cái hoàn cảnh này á, thật sự là em rất là khâm phục cái cách nhìn, cách suy nghĩ của bạn nhỏ về nghị lực. Là em rất là thích cái câu cuối của bạn là con sẽ cố gắng làm việc thiệt là nhiều để con chăm sóc cho ba. Con muốn là ba sẽ sống dài để mà con có thể lo cho ba tới hết đời luôn. Câu đó thật sự là rất là chạm em. Đó là lý do tại sao mà em nghĩ là hôm nay em sẽ chơi hết mình, và Tuấn mong là em sẽ gửi một phần tấm lòng nhỏ của em cho các gia đình ở đây. Dạ. Cảm ơn Tuấn Trần, cảm ơn làm hạt dẻ. Con gái, sao con khóc vậy con? Dạ tại con nhớ mẹ. Nhớ mẹ hả? Mẹ con mất lâu chưa? Dạ gần được 2 năm rồi. 2 năm rồi. Con nhớ mẹ điều gì nhất nè? Thì hồi đó mẹ từng dạy con học mấy cái bài con mẹo. Bây giờ không có mẹ rồi, ai dạy con? Lâu lâu con mẹo với hai con cũng có kèm cho con vài bài. Bây giờ có một điều ước thì con sẽ ước gì? Con ước cho mẹ sống lại vậy. Còn mấy cái bài mẹo. Con gái, mỗi lần em con khóc thì con khuyên điều gì? Con dỗ em, với lại là con kêu là mẹ mất rồi thì bây giờ phải cố gắng lên để lo cho ba, còn giờ còn ba thì lo cho ba, chứ mẹ mất rồi thì cũng phải nguôi ngoai chứ, tại vì bây giờ còn ba lại nhớ mẹ thì sao, cho nên là phải cố gắng không buồn nữa để lo cho ba. Lo cho ba. Con có thường xuyên thấy ba khóc vì nhớ mẹ, thương tụi con không? Dạ có. Lúc ba khóc thì con làm gì con gái? Con cũng dỗ ba cho ba không có khóc nữa. Con nhiêu tuổi rồi? Dạ năm nay con 11 tuổi. 11 tuổi. Ước mơ sau này con sẽ làm gì? Con làm bác sĩ. Làm bác sĩ. Còn con gái lớn nè, Ngọc Trinh, con ước mơ sau này con sẽ làm gì? Con ước sau này con học công nghệ thông tin để mà có nhiều tiền để lo cho ba. Anh ơi, hoàn cảnh mình như vậy đó, rồi mình làm sao để mình tất bật mưu sinh, lo ăn học, quần áo, rồi đủ thứ trong nhà mình hả anh? Thì tới đâu hay tới đó, ai muốn gì làm nấy. Ví dụ như đi làm dừa, nhưng mà không nếu mà ở ngoài người ta có kêu gì thì cũng phụ làm người ta, thì người ta có tiền anh. Thì về cũng lo cho con. Rồi gia đình bên nội bên ngoài có giúp đỡ gì không? Hai bên thì bên nào cũng khổ nghèo hết trơn á, bên ngoại cũng khổ, bên nội cũng khổ, rồi cũng không giúp được gì. Anh thường khuyên con anh điều gì? Cố gắng học, cha mẹ đã chữ nghĩa dốt rồi thì con ráng học, kiếm miếng chữ cho sau này giúp đỡ được xã hội, giúp cho nó đỡ bản thân nó. Đó, quý vị thấy không? Một gia đình kém may mắn trong cuộc sống này đã mất tình yêu thương của mẹ, bây giờ chỉ còn tình yêu thương của cha thôi. Cha cố gắng để tạo điều kiện cho hai con ăn học, rồi sau này con lớn lên con sẽ trả hiếu cho ba. Tất cả những trẻ em đang có ba có mẹ phải cố gắng học thật giỏi. Người ta không có mẹ bên cạnh khó khăn như vậy mà người ta vẫn mong muốn học thật giỏi để có thể trở thành người có ích cho xã hội. Ráng lên anh ha, cố lên. Linh thấy rằng ngoài cái việc anh làm thuê làm mướn, anh cũng cần kiếm cái nghề nào đó để phát triển kinh tế. Nếu bây giờ có một số tiền, một số vốn thì anh sẽ làm gì? Dạ, nếu mà có số vốn thì em cũng chắc cũng chăn nuôi bò, hoặc là những cái có lợi nhuận em cũng ráng để mua em nuôi để có đồng lãi đang nuôi hai đứa nhỏ. Đúng rồi, bây giờ ngoài cái việc làm thuê làm mướn ra, anh phải chăn nuôi một bầy heo, nuôi con bò, nuôi một bầy gà gì đó để có hướng mình có thu nhập đó anh. Cái việc làm mướn cũng bấp bênh lắm, lúc được lúc không, lúc mưa lúc gió anh ha. Thưa quý vị, chúng ta vừa đến với hoàn cảnh đầu tiên. Số tài khoản của gia đình đầu tiên của em Ngọc Trinh đang chạy trên màn hình. Quý vị đã thấy rất nhiều giọt nước mắt đã rơi rồi. Đó là những cái khốn khó, những cái ngặt nghèo trong cuộc sống của gia đình Ngọc Trinh. Tất cả chúng ta đều đồng cảm với điều đó. Và chúng ta hãy đóng góp một phần nào đó, chỉ dù một tin nhắn động viên thôi cũng được quý vị. Nếu như quý vị có điều kiện, chúng ta có thể nhìn ăn sáng, có thể nhìn uống một ly cà phê, cho chia sẻ số tài khoản đang chạy trên màn hình quý vị nha. Còn bây giờ, Quy Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh thứ hai. Mái ấm xa
Phạm Anh Thư, năm nay con 14 tuổi. Con đang học trường Trung học cơ sở Trần Minh Châu, học lớp 9. Và con sống cùng với bà và em. Ba bé anh Thư đó là mất là bệnh xơ gan, mất năm 2011. Mẹ của bé thì chết năm 2013. Các cháu và bà nội là coi như là sống dựa vào cái tiền trợ cấp bảo trợ xã hội của nhà nước, là mỗi một tháng là coi như được 2.160.000 đồng. Dạ con cảm thấy cuộc sống gia đình của con không đầy đủ cho lắm. Dạ về mặt cha mẹ con cảm thấy tủi thân, với lại không có ba mẹ đi theo học phụ huynh thấy cũng buồn. Cha mẹ nó chết hết rồi, cũng đất đai thì cũng không phải là của Tư, ở nhờ của thằng em. Có cái nhà đó thì mấy chị em đóng góp vô nó cất. Nay cũng là 20 mấy năm, 21 năm gì rồi. Con cảm thấy là sẽ có một ngày là mình sẽ không có nhà để ở. Sức khỏe của bà con là thường xuyên bị ốm. Chân bà thì đau nhức. Mắt của bà thì hay bị mờ. Hàng đêm ngủ thì bà có bị đau lưng với lại đau giò. Con có đấm lưng với lại đau giò cho bà. Cũng đau đó mà tối thở mệt lắm, bị cái tim. Thở không nổi thôi. Rồi ở rồi phải gán mình con mắt thì giờ không thấy đường. Không thấy con mặt nha. May nó kéo nửa con rồi. Bà Tư bác sĩ Mỹ Tho bà nói đừng có khóc. Khóc rồi chùi nước mắt khiến nó trệt. Rồi nhìn nó đau mà đâu có tiền đâu đi xuống dưới khám. Đi xuống dưới phải là 200 mấy 300 ngàn tiền xe ôm. Rồi tiền thuốc này kêu cũng 700-800 đâu có tiền đi. Không có đi nổi rồi hổm gầy để. Nó tối nhức nước mắt cái dòm xuống thì nheo một cái thì nước mắt nó chảy mới thấy đường. Dạ con cảm thấy nội nấu ngon nhất là món canh chua. Khi nhà nội không có đồ ăn, không có cơm ăn, nội có gạo để nội nấu cháo để ăn chung với nước tương. Thì ước mơ cho nó học hành cho nó tới nơi tới chốn nữa, rồi sau này chắc Tư không nhờ nó đâu. Chắc hai chị em mới nuôi nhau à. Tư đâu không nổi, mệt lắm, đêm không ngủ. Ai bao giờ khuya con không ngủ được, nằm suy nghĩ tới đâu không ngủ con ơi. Nghĩ hai đứa này tôi. Cô nó thì cũng sắp chết tới nơi, cô nó bệnh hoạn đâu có lo cho nó được đâu. Rồi tôi có chết ở đâu, đất ở nhờ. Thế gì chứ không phải vậy đâu con. Cái nhà con quay nắng gì lát nó vô tới bằng thờ luôn. Cái trong cho hai đứa nó học cho tới nơi tới chốn. Sau này có công ăn việc làm nữa, nó nuôi bản thân nó, tự nó tạo nó, chứ còn bà không lo được rồi đó. Không lo nổi rồi, không có cách nào. Sống giờ để tới sống không nổi rồi, mệt lắm. Bước qua mấy tháng nay thấy người mệt lắm, ngủ không được. Mà đi còn mấy bước thôi, đi chừng 10 bước 15 trên nhà xuống về dưới là thở, chứ không nổi rồi. Nhiều cái nằm ngủ, dòm thì ai được cháu được ngủ, khổ lắm ngủ. Con là rất thương nội, sau này con sẽ có tiền để lo cho nội. Con rất mong muốn là nội đi khám bệnh đầy đủ để có sức khỏe tốt. Con có mong muốn là con sau này sẽ học giỏi, thành tài và sau này có tiền để mua nhà cho nội ở và chữa bệnh cho nội. Chào đón bà với lời Thư đến với chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Bà năm nay nhiêu tuổi rồi? 76. 76 rồi hả? 76 tuổi. Rồi chị em, cô chú gì không có ai hết hả bà? Có mà ai làm để ăn à, chứ không có ai nhờ ai hết. Giờ tôi có cái nên nhà tôi ở nhờ em đó vậy đó. Rồi ba bà cháu có ba bà cháu hẩm hiu thôi. Từ xưa giờ không có nhà luôn. Hồi xưa không có, rồi sau này mà với chị em mới đóng góp cất cho cái nhà năm 2002 tới giờ đó. Là cái nhà đó của ai? Cái nhà đó cất mà những đất của em ở nhờ. À. Ở nhờ không biết ngày nào mình ở được, ngày nào hay ngày nấy đi chứ. Đất của em là em ruột không? Em ruột, mà có mấy đứa cháu lăng nhăng lắm cũng không yên. Rồi đất của em ruột thì cũng đỡ. Không lẽ giờ em ruột lấy là cái nhà của bà? Biết đâu còn hai đứa này chứ tôi đâu lo tôi đâu cậu ơi. Ủa ngoài Thư rồi còn ai nữa? Còn thằng em nữa.
Thằng em bao nhiêu tuổi? Bằng em mà nó 10 tuổi, 11 tuổi gì đó, nó đi sau nhỏ này. Thư ơi, Dạ. con đang học lớp mấy? Dạ con đang học lớp 9. Lớp 9. Rồi em con học lớp mấy? Dạ em con học lớp 7. Ba con mất lúc nào? Ba con mất lúc con còn 2 tuổi. 2 tuổi. Rồi mẹ con mất lúc nào? Mẹ con mất năm 2013. Có lẽ con chỉ nhìn thấy mẹ nói chuyện với mẹ thôi. Còn ba con thì chắc không có biết gì con hả? Dạ. Con hoàn toàn không có ký ức về ba của mình đúng không? Dạ đúng. Con có những kỷ niệm gì với mẹ con nè? Dạ mẹ dắt con đi chơi với lại gu con ngủ thôi. Dắt con đi chơi. Nếu có mẹ thì con muốn nói điều gì với mẹ? Dạ con muốn nói là con muốn gặp lại mẹ. Muốn gặp lại mẹ. Con chỉ mình nhìn mẹ qua hình ảnh thôi đúng không? Có bao giờ mình ngồi mình nghĩ rằng cuộc đời mình sao nó quá là tối tăm. Chưa cảm nhận được cuộc sống thì ba đã mất rồi. Lớn lên chút chưa chơi với mẹ mình được nhiều. Mẹ chưa lo gì cho mình nhiều. Mẹ lại mất luôn rồi. Ông nội đâu rồi con? Dạ ông nội con mất luôn. Giờ người thân của con chỉ còn mình bà thôi. Đất không có, tiền không có, ba không có, mẹ không có. Không có gì trên cõi đời này hết. Đúng là số phận của con sao nó nghiệt ngã quá. Em con còn quá nhỏ để cảm nhận những điều đó. Bà ơi, bà có nghĩ rằng lúc nào đó mà bà không có lo nổi cho hai đứa nhỏ thì hai đứa nhỏ nó đi về đâu không bà? Giờ tới đó giờ tôi lo nó được tới đó, tôi cố gắng cho nó lo ăn học cho tới nơi tới chốn sau này, nó nhờ cái bản thân nó, chứ còn tôi là hết, nó nhờ tôi được rồi đó. Tôi không biết sống bao lâu nữa. Thấy tôi mệt lắm rồi cô ơi. Mệt lắm rồi. Rồi tiền đâu mỗi tháng bà? Người ngoài họ từ thiện cung cấp cho. Nói chứ người ngoài họ thấy họ cũng cho gạo, người cho nước mắm, nước tương ăn, nó qua lo cho tôi nhờ người ngoài không mà. Nó không có nhờ anh em ruột thịt đâu. Vậy cái... Chỉ người ngoài người ta cho không? Người ngoài cho. Rồi rủ bữa nào người ta không cho thì mình lấy gì mình ăn bà? Mà nói cũng trời thương cô ơi, nói người cũng cho nhiều chứ, cũng cho 5 kg 3 kg, rồi mấy có tiền cho 10, 20 gì đó, rồi mua bề cái rau cỏ ăn. Chứ đâu có tiền ôi cầu đất đai không có. Tuấn Trần thấy sao Trần? Cảm xúc của em ngay lúc này thì thật sự là em hơi em không biết nói nên lời, là tại vì em còn cảm thấy là em rất là may mắn. Nếu như mà ở một cái lứa tuổi của như bé mà phải đón nhận nhiều như vậy và không được gặp cha mẹ mình lúc mà chỉ mới có 2 tuổi rồi 4 tuổi thì lúc đó em cũng nghĩ là em thực sự là rất là ngưỡng mộ với cái tinh thần mà vượt khó và cái tinh thần mà đối diện với là hoàn cảnh của bé nhỏ. Hạt Dẻ, con chia sẻ gì với bạn đi con? Dạ, con chỉ muốn ôm em một cái. Muốn ôm em một cái hả? Lọ Lem, con muốn nói gì với bạn, với em? Chị mong là trong ngày hôm nay chị sẽ giúp đỡ em trong hết khả năng của mình ạ. Lại con rất là ngưỡng mộ bà luôn rồi bà. Dạ. Thật ra thì hoàn cảnh của bà thì cũng không biết làm sao luôn quý vị. Đường ra cũng không có, đường vào cũng không có luôn. Không có gì trên cõi đời này hết. Con ơi, con khi nào con nằm con suy nghĩ rằng nếu bà con không còn nữa thì số phận của hai chị em như thế nào không con? Bạn con mất thì con chỉ còn nương tựa với em thôi. Với em thôi. Quá trời quá đất luôn. Tại sao cuộc đời lại còn những cái số phận bi kịch như vậy thưa quý vị? Trước mắt thì chúng tôi sẽ biết cố gắng hỗ trợ hết sức mình cho gia đình của bé Thư có được những cái điều tốt đẹp nhất. Đất không có, chỉ có nhà ở đậu trên đất của người em.
mà Linh tin rằng chắc người em không bao giờ lấy lại đâu bà ơi. Không có lại, tại sao là như vậy, rồi bà đi đâu, rồi hai đứa nhỏ đi đâu. Và Quỳ Linh tin chắc rằng địa phương cũng như là các mạnh thường quân, những người yêu thương gia đình bà, đặc biệt là yêu thương hai cháu, sẽ hỗ trợ cho bà và hai cháu. Mong rằng quý vị hãy chia sẻ thật nhiều cái tình cảm của mình thông qua số điện thoại, số tài khoản của gia đình bé Thư đang chạy trên màn hình quý vị nhé. Còn bây giờ thì chúng ta còn một hoàn cảnh nữa, mời quý vị cùng theo dõi. Con tên Võ Thị Thùy Ngân, học lớp 10C5, trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Phú Tân. Hiện tại con đang sống với bà ngoại và hai người em họ. Ngoài bé Ngân ra tôi cũng lo cho nuôi cho hai đứa em họ của bé Ngân. Hàng ngày tôi lãnh học điều được 10 ký, được 4-5 ngày mới rồi. Kiếm được 50.000 cho mấy đứa nhỏ cháu nó đi học. Chồng tôi hồi đó cũng có mượn tiền nuôi bò mà bị thất bại. Rồi thành ra ở đây không có chuyện làm, ông mới đi xa, ông mặn kiếm tiền. Tháng trước ông gửi về được 1 triệu, tháng này ông bệnh ở trển, ông bị tê 2 cái giò. Rồi bây giờ ở trển mắc lo thuốc, lo men, trển không có đi bán được. Từ lúc mà mẹ em bị tai nạn giao thông mắt thì em cũng chỉ sống với ông bà ngoại thôi. Hiện tại thì ông bà ngoại là tuổi cao, sức yếu, còn phải nuôi hai đứa em họ của Ngân, cho nên là hoàn cảnh của gia đình rơi vào rất là khó khăn. Rồi địa phương thì cũng hỗ trợ thông qua cái sổ cận nghèo. Ngoài ra gia đình của ngoại Ngân được bố trí cái nhà cụm tiếng dân cư thì hiện tại đang thiếu nợ của ngân hàng chính sách. Sáng con đi học, thời gian rảnh còn lại con sẽ phụ giúp bà ngoại làm công việc nhà. Bé Ngân đi phụ làm lò cớm rồi về chiều phụ bà mặn hột điều tiếp. Ngân thì sáng chắc nó không có ăn sáng đâu, có tiền nó mặn nó xưởng cớm đến để dành đặng đóng tiền trường, với về thì luộc cơm ăn liền à. Ba con bỏ đi từ lúc con mới được 5 tháng tuổi. Một năm thì con chỉ được gặp mẹ 2 lần vào dịp hè và dịp Tết. Con của tôi, mẹ của Thị Ngân, vừa mới dắt xe sang đường thì bị tai nạn. Vô bệnh viện thì ta coi, ta nói nó mất rồi, mới đưa vô nhà xác. Rồi bạn nó mới điện về cho hay thì tôi hay tin nó vậy rồi tôi không có biết gì nữa hết. Nhưng mà không ngờ đó là lần cuối cùng con gặp mẹ. Ước gì con mình đừng có chết gì, bỏ con nó bơ vơ, bỏ mẹ đồ này kia. Nhớ dữ lắm, nó còn sống nó lo cho con nó chu toàn lắm. Con tôi mất thì gia đình cũng khó khăn, đều gắng lo cho cháu nó đi học. Dạ, mất với mẹ con cảm thấy con mất một điểm rất là lớn. Mẹ con có tặng cho con một cái cặp. Mỗi lần con nhớ mẹ thì ôm cái cặp đó cũng như là ôm mẹ con vậy. Lúc đó con ước là mẹ con sống lại. Con biết con thương mẹ nhiều, cưng ôm mẹ và cười thật to. Mẹ ơi con biết mẹ yêu con lắm, mỗi khi con buồn có mẹ kề bên. Lúc nào con cũng ước có đủ ba mẹ như bạn bè khác. Ước mơ của con là có tiền đi học đại học sư phạm để kiếm được một công việc tốt, lo cho gia đình. Nhiều khi vô vậy dòm thấy nó ngủ nằm, đứng nó dòm nó mà khóc dữ lắm luôn. Tội cháu mình lắm. Mình nghĩ thương cho cháu mình, nó coi cúc nó không biết bà ngoại sống được bao lâu lo cho cháu nữa. Biết người bây giờ biết chết sống như giờ nào. Rồi không biết mình có gì, không biết ai lo cho nó. Con mong muốn bà có sức khỏe tốt, sống bên cạnh con để con có thể báo hiếu cho bà, phụ giúp bà lo cho hai em. Đâu mẹ hát, anh mất mẹ hiền, anh nhớ mẹ hát, con sẽ nhu yêu đến lâu
Rồi, chào đón bà với là hai cháu đến với chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt nha. Dạ. Bà ơi, cho con hỏi chút xíu là hai đứa nhỏ này là như thế nào với bà? Hai đứa cháu ngoại không. Cháu ngoại rồi ba mẹ nó đâu? Cái này cháu ngoại thì ba bỏ rồi mẹ gửi về đây cho đi học. Rồi mẹ nó đâu? Mẹ đi mần ở ngoài Bình Dương. Có gửi tiền về không? Cũng có. Rồi còn thằng nhỏ ở nhà là con của ai nữa? Con của thằng Út. Rồi Út đâu? Út bây giờ thất nghiệp, ở nhà cũng ai mướn gì mặn nấy. Còn mẹ nó thì cũng bỏ đi về Bắc rồi. Bỏ hồi 5 tháng tuổi tới 5 tháng rưỡi tuổi tới giờ. Trời đất ơi. Rồi cuối cùng có mình bà gánh hết luôn. Gánh này nặng à. Gánh này không biết sao gánh nổi luôn á. Thì con sống ngày nào gán gánh ngày nấy chứ làm sao giờ. Ráng gánh ngày đó. Con có mong ước điều gì cho gia đình của mình hả con? Dạ con ước là ngoại luôn có sức khỏe để con có thể học hành tốt hơn, kiếm được công chuyện sau này lo cho ngoại và em. Đứa bé nào cũng có mơ ước của nó cả. Mơ ước làm sao làm có tiền để lo cho bà, để lo cho ông. Mà cái mơ ước đó nó xa vời quá. Rồi có đứa lại mơ ước là ước gì mẹ mình sống vậy, ước gì ba mình có trên cõi đời này. Những mơ ước không bao giờ có thể làm được. Tú Trần cảm nghĩ như thế nào về gia đình hôm nay? Em rất là khâm phục sự cố gắng của bà ở một cái độ tuổi mà như bây giờ mà bà còn phải cố gắng rất là nhiều để mà chăm sóc các em. Và em ơi, anh nghĩ là chắc là mẹ em đang mỉm cười với em và không phải tự nhiên mà mẹ tặng cho em một chiếc cặp. Anh nghĩ đó sẽ là một cái lời nhắc nhở là em hãy cố gắng và đừng bỏ cuộc. Và anh nghĩ rằng đó là những điều tốt đẹp mà mẹ em muốn gửi gắm lại cho em để em có thể trở thành một cô giáo. Con động viên bạn cho Lọ Lem. Chị tin chắc rằng với sự cố gắng hiện tại của em thì ước mơ của em sẽ thành hiện thực. Hạt Dẻ. Con cũng vậy. Con cũng vậy luôn. Toàn là những đứa trẻ có hoàn cảnh khó khăn không à. Rồi bây giờ mấy đứa nhỏ ra đây nào. Con gái ra đây. Hai đứa ra đây. Lọ Lem, Hạt Dẻ qua đây. Đó. Rồi. Bây giờ con thấy hoàn cảnh của ba gia đình thế nào Lọ Lem? Dạ con không có từ gì để nói. Tại vì con cảm thấy rất buồn cho mấy bạn. Con mong rằng con có thể giúp ích được một phần nào đó. Và con muốn gửi tặng 5 triệu cho mỗi gia đình có mặt tại đây ạ. Con gửi tặng 5 triệu cho mỗi gia đình. Dạ. Rồi như vậy là đầu tiên chị Lọ Lem, Hạt Dẻ gửi tặng cho các con mỗi gia đình như vậy là 5 triệu là món quà đầu tiên nha. Rồi mời Tuấn Trần. Em cũng tính là đợi sau khi mà hết chương trình thì mình sẽ bắt đầu nói lên những cái suy nghĩ của mình. Nhưng mà em không có kìm nổi cái cảm xúc của mình khi mà xem được những cái clip như vậy. Thì xin cho phép em chia sẻ một ít tấm lòng của em đến với ba gia đình. Em sẽ gửi tặng một ít nhỏ tấm lòng của em đến với ba gia đình. Và em mong rằng ngày hôm nay thì sau khi xem cái clip này, không chỉ riêng Tuấn, Lọ Lem và Hạt Dẻ, và Tuấn mong là tất cả mọi người đang xem đài sẽ cùng nhau chia sẻ để cho mở rộng cái vòng tay để giúp cho các em có thể thực hiện được dự định những cái tương lai của mình một cách tốt hơn. Rồi, cảm ơn Tuấn Trần rất là nhiều. Thưa quý vị, chúng tôi chỉ góp một sức nhỏ bé dành cho ba gia đình. Đó xem là một tấm lòng, là cái động viên, chia sẻ. Mong rằng các con sẽ vượt qua những khó khăn, đặc biệt là cha mẹ các con, ông bà các con sẽ gặp thật nhiều may mắn. Tôi cũng không biết bắt đầu từ đâu cả. Thôi thì mình bắt đầu hỗ trợ, chia sẻ được cái gì mình chia sẻ, mình hỗ trợ được cái gì mình hỗ trợ. Trên sóng truyền hình thì tài khoản của ba gia đình vẫn đang chạy trên đó. Quý vị nếu như ta có điều kiện chúng ta chia sẻ một chút tấm lòng của mình cũng được quý vị. Không cần nhiều, có bao nhiêu mình chia sẻ bao nhiêu cũng được. Đó là giá trị nhân văn để lại cho đời. Linh nghĩ rằng là sau chương trình này ba gia đình sẽ nhận được rất nhiều tình cảm của quý vị. Cảm ơn quý vị. Thôi thì chúng ta cho tràng pháo tay để xóa bớt những cái nỗi buồn
với ba hoàn cảnh ngày hôm nay khó quá. Bây giờ chúng ta sẽ tạm gác lại cái nỗi buồn đó và chúng ta đến với chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt bằng những thử thách. Mong rằng Lọ Lem Hạt Dẻ Tuấn Trần sẽ hỗ trợ ba gia đình để vượt qua thử thách, để có thêm một số kinh phí để họ có thể đỡ ngặt nghèo hơn trong cuộc sống này. Đầu tiên, Quyền Linh xin mời quý vị đến với thử thách dành cho Tuấn Trần và Lọ Lem Hạt Dẻ. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Tôn Hoa Sen hân hạnh đồng hành cùng Mái Ấm Gia Đình Việt. Đây là thử thách dành cho Tuấn Trần, Lọ Lem Hạt Dẻ. Nếu như các bạn chiến thắng thử thách này, các bạn sẽ nhận được một quyền ưu tiên dành cho ba em luôn ha. Đầu tiên sẽ là cái chữ một con vật nào đó nằm ở đây. Tuấn Trần thấy rồi, Tuấn Trần phải diễn tả cho Lọ Lem. Lọ Lem phải vẽ ra con đó. Con đó Hạt Dẻ phải phát âm con đó ra, coi giống con trên đây hay không. Rồi, có 6 con trong vòng 1 phút 30 giây. Chuẩn bị. Thời gian dành cho ba nhân vật chúng ta bắt đầu. Con gì đó, vẽ đi con. Con gì? Vẽ sao mà Hạt Dẻ nhận dạng ra đó đúng đó. Con gì? Hạt Dẻ. Con gì? Con chó, đúng không? Rồi, tiếp tục, con tiếp theo. Con gì vậy? Con gì vậy? Con gì? Con heo. Con heo, đúng không? Chúng ta con heo đúng không? Đúng là nói đúng nha em. Đúng rồi hả? Rồi, 2 con, tiếp tục đi. Con gì vậy? Con gì đủ màu sắc à? Con gì? Hạt Dẻ, con gì nè Dẻ? Con bướm, đúng không? Đúng rồi hả? Con này khó quá, Con gì? Con này mà khó, con này con gì đây? Con gì? Con gì vậy? Con gì? con mèo. Ơi, hay quá. Rồi, tiếp tục con gì nữa? Con gì vậy? Con gì? Đưa qua con vẽ gì? Đúng không? Con gì? Con gà. Còn con nữa. Vẽ quay quanh kia. Con voi. Voi. Yeah. Chúc mừng luôn. Như vậy là cả ba anh em bắt tay nhau đi nào. Cả ba anh em đã hoàn thành được sứ mệnh của mình. Chúc mừng Tuấn Trần, Lọ Lem Hạt Dẻ. Chúng ta sẽ đọc quyền ưu tiên cho cả ba đội. Đọc đi con. Giảm 2 kg mứt dừa. Chúc mừng. Như vậy là chúng ta đã có sự quyền ưu tiên dành cho cả ba em. Chúng ta sẽ bắt đầu thử thách dành cho ba em trong Mái Ấm Gia Đình Việt. Mái ấm gia đình. Cảm ơn Tuấn Trần, Lọ Lem Hạt Dẻ đã dành quyền ưu tiên cho ba đội chơi ngày hôm nay. Bây giờ thì ba đội chơi sẽ vượt qua thử thách đầu tiên bằng cái việc rất là đơn giản, đó là mứt dừa. Mình vô bao mứt dừa thôi. Đội nào vô được 20 bao là tính thời gian. Đội nào có thời gian thấp nhất là đội đó có cơ hội vào vòng đặc biệt. Bây giờ mình sẽ thực hiện càng nhanh càng tốt. Đeo tay vô đi các bạn. Đeo tay vô. Ba bạn trai này là ba bạn chịu hỗ trợ thôi. Ba bạn nữ mới là ba nhân vật chính của chúng tôi để tham gia thử thách này. Thử thách này rất là quan trọng, không tính thời gian, nhưng mà mình làm càng nhanh càng tốt là được nha. Rồi, chuẩn bị nào. Thời gian dành cho ba đội. Bắt đầu. Vô đi. Vô một lại. Cố lên. Cố lên nào. Vỗ tay lên, lớn lên. Cố lên. Cố lên. Cố lên nào. 2, 3. Cố lên. Đó.
Cổ động viên bên đây đâu? Cổ động viên đâu? Con. Đó. Tất cả nhanh tay lên nào, nhanh tay lên. Ở đây cho các bạn. Bên đây được 2 bịch rồi. Bên đây 2 bịch luôn. Càng nhanh càng tốt. Chúng ta đang cái thử thách đầu tiên. Cho đầy lên nha, cho đầy lên chút xíu anh trai. Cho đầy lên. Một hồi mình sẽ bị cộng thêm thời gian nếu mà không đầy đó. Đầy lên chút xíu nữa nha. Ở đây cố gắng nhanh chút xíu nữa. Nhanh lên nhanh. Bên đây mình nhét đầy xíu cho con, đầy cái bịch nào. Đây mình buộc còn thiếu nhiều lắm nha con. Đây là cái này nè. 10. Ráng vô, ráng vô. Nhanh lên chút xíu đi. Đừng có đông, nhét vô bao mũ luôn, đông chi. Nhanh lên. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Rồi xong rồi, được rồi. Được rồi, dừng lại đi. Ok, một đội. Làm tiếp, làm đi, làm đi. Hết mất giờ hết. Ok rồi, dừng lại luôn. Đội kia trước, đội này kế. 3. Rồi, xong. Như vậy là chúng ta thấy 3 đội hơn nhau một chút xíu rất là rõ. Chúng tôi công bố kết quả. Đội của Thùy Ngân là đội có thời gian thấp nhất 5 phút. Đội kế tiếp là đội Ngọc Trinh 5 phút 10 giây. Đội thứ 3 là anh Thư 5 phút 17 giây. Chúng ta chỉ hơn thua nhau có vài giây thôi, không có quan trọng. Quan trọng là thử thách thứ 2. Thử thách thứ 2 này sẽ quyết định mọi thứ quý vị nhé. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho Tuấn Trần và Lọ Lem hạt dẻ. Còn bây giờ sẽ là thử thách thứ 2. Tuấn Trần, Lọ Lem hạt dẻ. Đó là tạt lon. Tôi trở về những ký ức ngày xưa là chơi tạt lon. Trong vòng 1 phút 30 giây tạt hết mấy cái lon là thắng. Chúng ta vẫn còn quyền ưu tiên dành cho 3 em đây nha. Thắng mới lấy quyền ưu tiên này. Chuẩn bị 1 phút 30 giây bắt đầu. Rồi, chạy tôi lên. Ê, chơi gian gian. Chơi gian nha. Mạnh lên. Đó. Chạy nhanh lên. Đặt mạnh lên. Vô. Trời ơi. Lấy dép bự của ba nè, lấy dép bự nè. Lấy dép bự của ba nè, lấy dép bự nè. Lấy dép bự tạt cho nó mạnh. Đó. Đó. Đó, hay quá rồi kìa. Rồi chạy về mau lên, còn 3 cái lon nữa. 3 cái lon nè, cố gắng nha. Vô. Lấy cái dép về mau lên. Nè, tạt mạnh lên. Đó. Nhanh đi. Vô. Vô. Yeah. Chúc mừng Tuấn Trần, Lọ Lem hạt dẻ. Như vậy là chúng ta đã chiến thắng được 1 phút 15 giây thôi quý vị. Quyền ưu tiên dành cho... Đây, Tuấn Trần đọc đi. Quyền ưu tiên là gì? Giảm 15 quả bóng. Giảm 15 quả bóng, chúc mừng. Chúng ta sẽ đến với thử thách cuối cùng trong ngày hôm nay dành cho 3 em. Để xem đội nào sẽ bước vào vòng đặc biệt của mái ấm gia đình Việt. Và bây giờ sẽ là phần thử thách dành cho 3 em. Thử thách này quan trọng vô cùng luôn. Nó có thể thay đổi cuộc sống của gia đình các con nếu như các con chiến thắng nó. Chính vì thế các con phải nỗ lực hết sức mình. Hết sức mình luôn. Và cả 3 khách mời cũng vậy, phải nỗ lực làm sao mà chúng ta dành thời gian thấp nhất có thể, nhanh nhất có thể. Mỗi lượt thi là 1 em, 3 lượt là 3 em cùng với 3 khách mời. Nhiệm vụ chúng ta là di chuyển bóng
vòng qua các chướng ngại vật và thảy vào rổ 20 quả bóng là xong nha. Bây giờ ai thi trước thì sau chưa biết, chúng ta sẽ bốc thăm thôi. Số 1 thi trước, số 2 thi sau và số 3 là thi cuối cùng. Nào, 14, 14, 15. Rồi, số mấy đưa ra. Rồi, như vậy là con là thi đầu tiên, con là thi thứ hai và đây là thi thứ ba. Hai đứa thi thứ hai, thứ ba vào trong cổ vũ. Ai thi thứ nhất ở lại. Về vị trí đi. Tất cả khán giả cùng đếm Quyền Linh coi được bao nhiêu trái nha, mình nhớ nha. Chuẩn bị, thời gian dành cho các bạn thảy vào 20 quả bóng rổ với em Thư, bắt đầu. Rồi chạy đi, nhanh lên. Vượt qua chướng ngại vật, đúng rồi, thảy đi nào. Không vô, ráng lên. Chưa vô thế nào hết. Vô, một cái. Không vô, ráng lên. Càng nhanh càng tốt. Cái thứ hai. Hay lắm Lò Lem, cứ thế. Thứ 8. Hay lắm. Cái thứ 9. 2 phút rưỡi là không cần chạy nữa nha. Cái thứ 9 rồi, đứng đó thảy thôi. Vô. Tiếp tục. 12. 12 rồi. Ráng lên. 13. Wow. 14. 15. Yeah, xong rồi. Như vậy là đội em Thư đã kết thúc. Chúng ta sẽ đến vào đội thứ hai. Mỗi đội sẽ làm sao thảy được 15 quả bóng vào rổ là xong. Rồi đây có 10 quả bóng, mình chạy được 2 trận rồi, mình đứng đó mình lượm bóng cũng được, không cần chạy nữa nha. Rồi chuẩn bị, thời gian dành cho em Ngân, bắt đầu. Nhanh lên. Đúng rồi. Cố lên. Vô. 1 cái. 2 cái. 3 cái. 4 cái. 5 cái. 6 cái. Hay quá kìa. Vô. Vô. Thôi rồi. 13. 14. Hay lắm Lò Lem, một cái nữa Lò Lem. 15. Yeah, hay quá. 15 thưa quý vị. Như vậy là em Ngân cũng đã xong cái thử thách của mình rồi. Chúng ta còn đội cuối cùng, xin mời. Còn đội cuối cùng đó là đội của Ngọc Trinh. Cố gắng lên nè Tuấn Trần. Lò Lem hạt dẻ. Bây giờ con vô được nhiều không? Hả? Cũng nhiều đó ha. Tuấn Trần vô được nhiều không? Dạ cũng phụ thuộc vào hai em. Rồi, thở đi, cố gắng. Mình tiếp tục được chưa? Bây giờ chúng ta còn đội cuối cùng, vẫn là 15 quả bóng vào rổ. Chuẩn bị, thời gian dành cho các bạn, bắt đầu. Cẩn thận tới nơi, tập trung vào. Hết rồi, không được rồi. Vô. Vô. 2 cái. Ôi trời, mạnh lên Ngọc Trinh ơi. Trời, chút xíu nè. 2 rồi. 3. Hay lắm. Trời ơi,
4, 5. Hay quá hạt dẻ. Ráng lên nào. Hay lắm rồi em. Mạnh lên con. Ôi ôi. 10, 11, 12, 12 rồi. 13. Ráng lên 2 trái nữa. 14. Ráng lên. Ôi ôi. Lọ lem. 15 coi. 15. Yeah. Thưa quý vị, như vậy là đội thứ 3 cũng đang hoàn thành. Bây giờ thì xin mời ban tổ chức chúng ta sẽ đưa kết quả của 3 đội. Cảm ơn sự nỗ lực của Tuấn Trần. Bọn phải cảm ơn Lọ Lem hạt dẻ. Sau câu chuyện ngày hôm nay, các con sẽ có thêm một bài học mới. Đó là một bài học về sự nỗ lực trong cuộc sống này. Và bây giờ sẽ là công bố kết quả dành cho 3 đội. Đội về 3 với thời gian là 8 phút 35 giây. Đội về nhì 8 phút 14 giây. Đội về nhất 7 phút 53 giây. Và đội về 3 sẽ nhận được 15 triệu đồng thuộc về đội Anh Thư. Anh Thư, con thấy sao nè? Dạ con thấy rất là mừng. Rất là mừng. Con nghĩ 15 triệu đồng này sẽ làm gì hả con? Dạ sẽ cho nội đi chữa bệnh. À, rồi. Bà ơi, hôm nay bà có 15 triệu đồng, bà sẽ làm gì? Dạ đi về để lo ăn uống con cháu, rồi tôi cũng đi chữa bệnh với mắt tôi nữa, cũng còn nhiều chuyện để làm lắm. À, Lo 2 đứa nhỏ ăn uống nữa kia nè. dạ. Lọ Lem hạt dẻ tặng cho bé Thư 5 triệu nữa, là như vậy là bé Thư có 20 triệu trong ngày hôm nay. Rồi, chúc mừng bà và bé Thư nhé. Rồi Tuấn Trần có phần quà dành cho bé Thư nữa. Dạ, em trước khi tới cái vòng thử thách của các bạn thì xin cho phép em gửi tặng một xíu tấm lòng cho mỗi gia đình là 5 triệu ạ. Tuấn Trần sẽ tặng cho mỗi gia đình 5 triệu nữa. Tức là bé Thư sẽ có 5 triệu của Lọ Lem hạt dẻ, 5 triệu của anh Tuấn Trần. Rồi chương trình 15 triệu nữa là hôm nay bé Thư có 25 triệu đồng. Chúc mừng. Và tiếp theo, người về nhì. Người về nhì. Thưa quý vị, tôi sẽ công bố người về nhất luôn. Đội về nhất với 7 phút 53 giây có bị phạm quy, thành ra là cộng thêm 5 giây nữa, nhưng vẫn về nhất bởi vì thời gian đầu tiên thử thách các bạn đã vượt qua quá xa. Đội về nhất ngày hôm nay đó thuộc về đội em Thùy Ngân. Chúc mừng Thùy Ngân. Như vậy là đội Ngọc Trinh về nhì trong ngày hôm nay. Đội Ngọc Trinh sẽ nhận được 20 triệu đồng. Cùng với Lọ Lem hạt dẻ 5 triệu nữa là 25. Cùng với Tuấn Trần 5 triệu nữa là em Ngọc Trinh hôm nay có 30 triệu đồng. Chúc mừng. Rồi như vậy là Thùy Ngân sẽ theo chân chương trình đến với vòng đặc biệt rút logo. Cảm nhận của con bây giờ thế nào hả Ngân? Dạ con cảm thấy rất là vui. Rất là vui. Đầu tiên là con sẽ nhận được phần quà của Lọ Lem hạt dẻ 5 triệu. Anh Tuấn Trần 5 triệu là đầu tiên con có 10 triệu rồi đó. Còn vòng đặc biệt có nhiêu chưa biết. Bà ơi, bà vui không? Dạ vui. Vui. Bà có tin là cháu của bà đã đạt vào vòng đặc biệt của Mam Gia Đình Việt không? Cũng không biết nữa, nó tới đâu hay tới đó không biết. Đó đúng không? Hôm nay thì anh ơi, gia đình mình sẽ nhận được 30 triệu đồng. Anh cảm nhận như thế nào? Dạ vui lắm anh. Vui đúng không? Dạ. Bây giờ 30 triệu đó mình sẽ làm gì hả anh? Dạ em cũng ráng cố gắng về cũng nuôi bò hoặc là trâu hoặc là heo gì đó mua để về nuôi để có kiếm đồng ra nuôi hai đứa cháu ăn học. Đúng rồi, 30 triệu mình cố gắng mình mua 1-2 con bò con ha. Mình nuôi cũng được anh nhá. Dạ. Ngọc Trinh con thấy sao con? Thấy vui lắm. Con thấy vui. Có bao giờ gia đình mình có số tiền lớn như vậy chưa con? Dạ chưa. Chưa có đúng không? Hy vọng đó sẽ là một cái động lực để con có thể vượt qua những khó khăn trong cuộc sống này con nhé.
Rồi, cảm ơn tất cả mọi người. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị đến với vòng đặc biệt của Mái ấm gia đình Việt. Đây là vòng chơi cuối cùng, thử thách cuối cùng. Nếu như mà chúng ta hoàn thành thử thách này càng sớm thì bé Ngân càng có nhiều bản logo. Nếu hoàn thành thử thách trong vòng 1 phút thì 8 bản logo, 2 phút 6 bản logo, 3 phút 4 bản logo, 3 phút rưỡi 3 bản logo, 4 phút 2 bản logo, 5 phút 1 bản logo và đừng quá 10 phút. Nếu 10 phút là không có bản logo nào hết. Trời bắt đầu đổ mưa rồi đó ha. Trời mưa nữa bắt cá mới vui nè. Bây giờ mình bắt lại. Mình bắt con cá mình bỏ vô cái đục là xong. Bắt càng nhanh càng tốt nha. Rồi, Tuấn Trần có bắt cá lần nào chưa? Dạ cũng vài lần. Chuẩn bị. Thời gian dành cho 4 em bắt cá. Bắt đầu. Vô. Bước vô. Bắt đi, bắt đi. Bắt được giơ lên. Đúng rồi, được rồi, lò lên. Rồi, kệ đó. Cứ bắt đi. Rồi, bỏ vô. Ráng đi. Đó, tiến vô. Đó là ra góc vô, lò lem, cao vô. Rồi đưa cao lên là lem. Rồi đó đó. Đó, bắt đưa cao lên. Đưa cao lên. Đó, cao rộng quá. Bây giờ cho lò lem mặt dẻ với bên Ngân mở mắt ra. Cho lò lem mặt dẻ bên Ngân mở mắt ra. Tuấn Trần bịt mắt. Tuấn Trần sẽ bắt chân ta hoài vậy. Ráng lên nào. Rồi cho Tuấn Trần mở mắt ra luôn. Bắt đi. Đó. Rồi, trời. Bắt đưa cao lên, đưa cho mọi người thấy luôn. Nhanh lên. Cố gắng đi. Còn chưa? Còn có kìa. Rồi. Ok. Chúc mừng. Dễ được mấy con? Dạ con không có đếm. Không có đếm hả? Nhiều không? Dạ cũng 5-6 con. 5-6 con. Lúc bịt mắt được mấy con? Dạ hình như 1 con. 1 con. Còn mấy Ngân lúc bịt mắt mấy con? Chắc 3-4 con. À vậy hả? Dạ. Còn mở mắt mấy con? Con không có đếm. Không có đếm. Lò lem Dạ, cô không có đếm. bịt mắt mấy con? Không nhớ luôn tại Không nhớ. mệt quá con ơi. Mệt quá. Tuấn Trần bịt mắt mấy con? Cá thì em không biết chứ em bắt được 4 cái chân. 4 cái chân biết có ai không? Không. Không biết hả? Hồi nó hơi... Của ai ta? Ê, hồi nãy có bắt trúng chân của ai, em xin lỗi nha, không biết. Ủa của em hả? Cuối cùng thì các bạn đã hoàn thành xong. Bây giờ mình đọc đồng hồ đi nào. Mấy phút? 3 phút 36 giây. 3 phút 36 giây. Có nghĩa là gia đình em Ngân sẽ nhận được 3 logo của mái ấm gia đình Việt. Chúc mừng. Và bây giờ chúng ta sẽ bước đến phần rút logo của mái ấm gia đình Việt. Xin mời. Quý vị thấy đó, trời đang nắng chang chang, chuyển sang mưa lâm râm, bây giờ bắt đầu mưa giọt rồi. Đó chính là chúng ta cảm nhận rằng ông trời cũng đang cảm động với hoàn cảnh của gia đình con, và cảm động với nhiều hoàn cảnh gia đình trong ngày hôm nay. Nhưng đặc biệt với gia đình con gặp rất nhiều may mắn để đến với vòng rút logo của chương trình. Con nhận được 3 logo. Bây giờ đầu tiên thì bà sẽ chọn logo nào bà?
Chọn logo số 4. Số 4, mở số 4. Rồi mời Tuấn Trần đưa bà qua đây mình rút số 4. Đi bà. Đó, bà ngoại không có làm gì có tiền hết. Mong rằng hôm nay bà có nhiều tiền chút ha. Rồi chuẩn bị số 4, mời bà rút đi. Hoa Sơn Home, hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất, với số tiền là 15 triệu đồng. Ngon lành. Chúc mừng bà. Đó. Rồi đưa bà về. 15 triệu đồng với logo đầu tiên. Và bây giờ Ngân, con chọn một logo nữa đi con. Số mấy? Dạ con chọn số 2. Số 2. Mở. Số 2. Rồi, Lọ Lem với Ngân ra đây. Rút số 2. Hai chị em nào. Rút ra coi nhiêu nào. Số mấy? Ống kẽm nhúng nóng hoa sen, trị giá rút 10 triệu đồng. Đó, con được 10 triệu nữa. Chúc mừng con. Rồi mình đem về đi. Bây giờ còn một logo nữa. Mình chọn số mấy nè bà ơi? Cho con nhỏ đi. Nhỏ coi con nói con thích số mấy nè. Số 3. Số 3. Lọ Lem số mấy? Số 3. Hạt Dẻ số mấy? Số 3. Tuấn Trần số mấy? Dạ số 3. Số 3. Tất cả mình cùng nói số 3. Khán giả số mấy? Đưa tay lên nào, số mấy? Rồi, tất cả đều số 3 hết. Vậy thì mình mở số 3. Rồi bây giờ thì cả nhà mình qua đây. Qua hấp bên đây nào. Đó. Bây giờ Hạt Dẻ với bé nhỏ nè. Mình cầm giùm cái micro Trần. Dạ. Rồi, gọi là Hạt Dẻ với bé nhỏ rút đi nào. Đó, hai chị em rút ra coi mấy. Tôn Hoa Sen, mái ấm gia đình Việt. Số tiền là Ý. Số mấy? Số 3 hả? Số 40 triệu đồng. Yeah. Hôm nay gia đình của em Ngân có số tiền là 65 triệu đồng. Tuấn Trần tặng 5 triệu nữa là 70. Lọ Lem Hạt Dẻ tặng 5 triệu nữa là 75 triệu đồng. Wow. Bà thấy sao, mình có 75 triệu đồng đó. Mừng. Mừng không? Cháu đi học. Ngân ơi, con cảm nhận thế nào hả Ngân? Dạ con thấy rất là vui. Hôm nay là con sẽ có rất nhiều mơ ước được thực hiện ha con ha. Hy vọng rằng là với số tiền này nó sẽ có tiền để con bước tiếp những con đường học vấn của con. Và mong rằng con học thật giỏi, nỗ lực hơn nữa để giúp cho bà, giúp cho em và sau này thành đạt hơn nữa Ngân nhé. Bây giờ Quyền Linh xin mời cả ba gia đình chúng ta bước lên đây để nhận giá trị giải thưởng của chương trình. Xin mời. Và bây giờ chúng ta sẽ trao giải thưởng của chương trình dành cho ba gia đình. Đầu tiên thì mời Lọ Lem. Dạ. Dạ con gửi bà và em Thư 15 triệu à. Dạ con chúc bà có thiệt là nhiều sức khỏe và em Thư học thật giỏi để có thể theo đuổi được ước mơ của mình trong tương lai à. Rồi mời Hạt Dẻ. Dạ con và Lọ Lem xin phép gửi tặng bà và em 5 triệu ạ. Dạ. Rồi bên đây. Dạ xin phép gửi tặng bạn 5 triệu. Rồi bên đây nữa con. Dạ chị cũng xin phép gửi tặng em 5 triệu. Rồi Lọ Lem Hạt Dẻ sẽ tặng mọi người 5 triệu. Rồi Tuấn Trần. Tuấn xin gửi cho gia đình. Còn đây là cái một chút tấm lòng của Tuấn gửi cho gia đình. Dạ. Tuấn Trần cũng sẽ tặng cho mỗi gia đình 5 triệu nữa. Dạ, con gửi cô. Dạ con gửi cô. Dạ. Dạ con chúc mừng ba gia đình và rất là cảm ơn chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt đã tạo ra một cái game show tốt đẹp như thế này, và mong rằng tất cả khán giả đang xem chương trình sẽ lan tỏa năng lượng yêu thương này nhiều hơn nữa để giúp đỡ nhiều hoàn cảnh có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Cảm ơn Tuấn Trần rất là nhiều. Cảm ơn tất cả mọi người
Bây giờ tôi xin mời Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bến Tre, bà Đặng Thị Phượng sẽ tặng số tiền 65 triệu đồng cho gia đình em Ngân. Xin mời. Dạ, con xin gửi tặng gia đình và xin chúc cô luôn luôn mạnh khỏe, có đầy nghị lực để nuôi các cháu ăn học thành tài. Chúc cho hai cháu có thêm niềm vui, có động lực để cùng giúp với bà để mình học thành tài, không phụ cái công của bà. Dạ, xin cảm ơn chương trình rất là nhiều ạ. Cảm ơn chị rất là nhiều. Như vậy hôm nay một kết quả cũng rất là tốt đẹp thưa quý vị. Gia đình của em Thư nhận được 15 triệu đồng. Tuấn Trần tặng 5 triệu, Lọ Lem Mặt Dẻ 5 triệu nữa. Gia đình em Ngân hôm nay có 25 triệu đồng. Gia đình Ngọc Trinh, chương trình có 20 triệu, Tuấn Trần tặng 5 triệu, Lọ Lem Mặt Dẻ 5 triệu nữa. Chúng ta có 30 triệu đồng. Và đặc biệt là em Ngân có hoàn cảnh vô cùng khó khăn. Chương trình có 65 triệu đồng, Tuấn Trần 5 triệu, Lọ Lem Mặt Dẻ tặng 5 triệu nữa. Tổng cộng gia đình của em Ngân có 75 triệu đồng. Đó là những tình cảm ngày hôm nay dành cho 3 gia đình. Chúc mừng. Một lần nữa cảm ơn tình cảm của tất cả quý vị. Và nhớ trên màn hình vẫn đang chạy số tài khoản của cả 3 gia đình. Quý vị hãy chia sẻ ủng hộ nhiều hơn nữa để giúp họ vượt qua những khó khăn trong cuộc sống. Cảm ơn tất cả tình cảm đó. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Bond thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì Quyền Linh và tất cả mọi người xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại Mái Ấm Gia Đình Việt. Xin chào. Sen hân hạnh đồng hành cùng Mái Ấm Gia Đình Việt. Ngày mai con sẽ lớn lên, mái ấm gia đình, vẹn nguyên con không thể. Cảm ơn chị Phượng, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bến Tre đã gửi kỷ niệm chương tặng cho tập đoàn Hoa Sen cùng với Quyền Linh cùng ekip của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Và xin chúc cho các lãnh đạo, các cơ quan ban ngành của tỉnh Bến Tre sẽ thật là nhiều sức khỏe. Chúc tất cả chúng ta luôn luôn hạnh phúc và mọi điều tốt đẹp nhất. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Đón xem Mái Ấm Gia Đình Việt phát sóng vào lúc 20 giờ 20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 và 20 giờ 45 trên kênh YouTube Golden Moon Network.